Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách so sánh dữ liệu ở hai file Excel khác nhau và bằng 3 trường hợp mà thường là chúng ta hay gặp phải. Thứ nhất là chúng ta so sánh dữ liệu ở hai file khác nhau này, hai sheet khác nhau này và hai cột khác nhau. Đó, hai cột khác nhau hoặc là hai bảng dữ liệu khác nhau ấy. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn xử lý từng cái tình huống một các bạn nhé. Bây giờ mình có tạo sẵn 3 cái file như thế này. Bây giờ mình mở một cái lên trước này. Chúng ta sẽ mở một cái file đầu tiên. Mình lấy một cái ví dụ rất là đơn giản như này. Đây là những cái mã và đây là những con số. Đấy, đây là file thứ nhất. Bây giờ mình sẽ cần mở cái file tiếp theo ra, là file thứ hai ra. Rồi, chúng ta đã mở được hai file Excel như thế này các bạn nhé. Mình đã mở được hai file Excel. Để mà so sánh thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách so sánh thủ công, là dành cho những bạn mà không biết sử dụng hàm trong Excel các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ làm như sau này. Chúng ta sẽ vào cái thẻ View này các bạn nhé. Vào thẻ View này, các bạn bấm vào Arrange All. Các bạn bấm vào đây thì cái hộp thoại này nó hiện lên. Sau đó chúng ta chọn vào Vertical nhá, các bạn chọn Vertical, xong các bạn bấm OK. Đó, thì lập tức là hai cái file này nó mở lên và nó chia đôi cái màn hình máy tính của chúng ta. Hai cái file này. Đó, các bạn thấy chưa? Thì việc bây giờ chúng ta muốn kiểm tra, chúng ta so sánh thì chúng ta chỉ việc là chọn cái mã đầu tiên, sau đó là chúng ta sẽ tìm xem cái con số của mã đầu tiên là bao nhiêu và những cái mã đầu tiên đó ở bên cái file bên cạnh là bao nhiêu, và tương tự như thế cho các cái file cho những cái mã tiếp theo các bạn nhé. Đó là cái cách so sánh thủ công các bạn ạ. Đấy, thủ công thì chúng ta sẽ làm như vậy. Thì nó sẽ mất thời gian khá là lâu với cái cách như thế này. Nhưng mà với những bạn mà không biết sử dụng hàm VLOOKUP thì các bạn chắc chỉ còn cách như vậy thôi. Đấy. Rồi, bởi vì không phải lúc nào chúng ta cũng copy được các bạn nhé. Vì file chúng ta rất nhiều dữ liệu, chúng ta sẽ không thể copy. Nếu copy nó sẽ ảnh hưởng đến những cái cột khác, cho nên là chúng ta không phải lúc nào chúng ta copy được. Nếu chúng ta copy được thì chúng ta có thể copy sang như thế này các bạn nhé. Và chúng ta sẽ để ở bên này và chúng ta dán đây, sau chúng ta cũng so sánh được. Đấy, nếu mà trường hợp chúng ta có thể copy thì chúng ta sẽ làm như vậy. Nhưng mà không phải lúc nào chúng ta cũng copy được. Đấy, bởi vì cái bảng dữ liệu của chúng ta nó rất là nhiều cột. Đấy. Rồi, vậy thì trường hợp tiếp theo mà chúng ta xử lý là cái cách mà chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP. Thì chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP như sau nhé. Nếu bạn nào không biết sử dụng hàm VLOOKUP thì các bạn có thể xem các clip khác của mình ở trong kênh của mình nhé. Đấy, tin học văn phòng Bắc Ninh các bạn nhé. Rồi, mình mới đổi tên đấy các bạn nhé. Rồi, mình sẽ lấy hàm VLOOKUP để mình lấy cái dữ liệu ở cái file bên cạnh sang cái file này theo những cái mã có sẵn ở bên này. Đó, mình sẽ lấy cái dữ liệu sang các bạn nhé. Mình quét cái bảng này này. Rồi mình lấy cái dữ liệu ở cột số 2 này. Rồi số 0 này. OK này. Rồi chúng ta kéo xuống. Đấy, là chúng ta đã lấy được dữ liệu từ cái file bên kia theo những cái mã ở file bên này rồi. Việc tiếp theo là chúng ta chỉ việc là lấy hai cột này trừ cho nhau thôi, đúng không? Chúng ta chỉ lấy hai cột trừ cho nhau thôi. Thì cái cột nào mà ra cái số không phải là số 0 thì có nghĩa là nó đang bị lệch, đúng không ạ? Thì mình lấy ở cột này trừ đi cột này mà nó ra những số âm này. Điều đó có nghĩa là gì nhỉ? Điều đó có nghĩa là những cái mã này, đúng không? Ở file bên kia nó nhiều hơn số lượng ở bên file này, đúng không ạ? Đó là chúng ta cách mà chúng ta sử dụng hàm nó đã nhanh hơn rất là nhiều rồi, đúng không ạ? Đấy là cách thứ hai, đúng không? Cách phổ thông là chúng ta phải tìm từng mã và tìm từng con số, và thường là chúng ta sẽ phải tô màu. Sau khi mà chúng ta đã so sánh cái mã nào đó rồi thì chúng ta sẽ tô màu cái mã đấy để chúng ta nhớ là chúng ta đã so sánh cái mã đấy OK rồi. Ví dụ như vậy. Rồi tiếp theo này, cách thứ đấy là cái cách mà chúng ta so sánh hai bảng dữ liệu ở hai file khác nhau, đúng không? Bằng hai cách. Cách thứ nhất là chúng ta so sánh thủ công này, và cách thứ hai là chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP, đúng không ạ? Rồi đây là cái tình huống là so sánh ở hai file khác nhau và ở hai bảng khác nhau, tức là hai cột khác nhau đấy các bạn nhé. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách
là so sánh ở hai sheet khác nhau. Tức là hai cái sheet khác nhau thì có nghĩa nó làm cùng một file đúng không các bạn? Đó, hai sheet khác nhau. Thì bây giờ mình đã chuẩn bị một cái file là Mr. Cảnh Excel số 3 này. Thì bây giờ mình đã chuẩn bị sẵn là hai cái sheet này. Đây mình không phải file này. Không phải file này. Bây giờ mình tìm cái file mà mình đã chuẩn bị sẵn dữ liệu hai sheet cơ. Nó ở file số 2 thì phải các bạn ạ. Cũng không phải luôn. Đấy, không phải thì mình sẽ tạo ra một cái sheet khác với tạo ra một cái file khác với có hai sheet. Bây giờ mình sẽ tạo một cái dữ liệu cho cái sheet bên này nữa đi nhá. Thì mình sẽ copy cái dữ liệu ở bên sheet này sang bên cái sheet số 2 các bạn nhé. Mình dán ở đây. Rồi, sau đó mình cố tình mình sửa những con số nào đó. Đấy, mình cố tình mình sửa nó khác đi là được nhá. Mục đích là chúng ta để so sánh. Vì trong thực tế thì cái dữ liệu nó rất là nhiều, thì chúng ta cũng có thể là làm tương tự như cái cách mà mình hướng dẫn các bạn nhé. Bây giờ chúng ta cần phải so sánh dữ liệu ở hai sheet này, thì chúng ta cũng có hai cách xử lý tương tự. Thứ nhất là cách thủ công và thứ hai là cách dùng hàm. Đó, thì các bạn thấy chưa, dùng hàm nó rất là hay đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thủ công. Cách thủ công nhưng mà nó cũng phải có thủ thuật của nó, chứ không phải là chúng ta mà làm thủ công ngay là được ngay. Thì cái cách thủ công đầu tiên là chúng ta cứ copy thôi đúng không ạ? Chúng ta copy dữ liệu ở sheet bên này sang sheet bên này. Đúng không ạ? Sau đó chúng ta sẽ so sánh từng cái mã này một đúng không? Đấy, làm như này thì nó cũng xong thôi, nhưng mà nó sẽ mất rất nhiều thời gian của chúng ta đúng không? Vậy thì mình sẽ không ưu tiên sử dụng cái cách này các bạn nhé. Thì mình sẽ hướng dẫn cái cách đó để cho những cái bạn nào mà không biết sử dụng hàm thôi thì chúng ta sẽ làm cách như vậy. Rồi còn những cái người biết sử dụng hàm thì chúng ta làm như sau nhé. Biết sử dụng hàm thì chúng ta sẽ cũng tương tự như vậy đúng không? Chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP để chúng ta lấy sang. Đúng không? Chúng ta dùng hàm VLOOKUP để chúng ta lấy dữ liệu ở bên này sang. Rồi sau đó chúng ta sẽ so sánh nó. Chúng ta nhớ cố định nhé các bạn nhé. Rồi, có dữ liệu rồi. Sau đó chúng ta chỉ việc lấy hai cái cột này trừ cho nhau thôi là chúng ta biết ra cái số chênh lệch ngay đúng không các bạn? Rất là dễ dàng. Ok, đây các bạn thấy chưa? Đây nó ra âm 2 này, thì số này lớn hơn đúng không? Đấy, số này lớn hơn này, là số này trừ số này, là nói chung là con số mà nó khác không là nó bị lệch rồi đúng không? Để chúng ta chỉ cái việc là đi kiểm tra những cái mã đấy tại sao nó lại bị lệch thôi. Đúng không nào? Rồi tiếp theo này. Bây giờ không phải là dùng hàm mà là cái dùng cách khác thì chúng ta làm như sau. Chúng ta sẽ dùng một cách khác nữa bây giờ nhé. Cái này nó là một cái thủ thuật nhé, mà không phải ai cũng biết sử dụng. Rồi, bây giờ mình sẽ không sử dụng hàm. Nếu mà sử dụng hàm thì chúng ta sẽ làm như cách mình vừa rồi ấy, thì nó rất đơn giản. Mà trường hợp không sử dụng hàm mà chúng ta không copy được. Cách đầu tiên hồi nãy là mình có copy rồi đúng không? Mình dán sang. Đấy là cái cách copy. Nhưng mà trường hợp mà không copy được thì chúng ta làm như thế nào? Thì chúng ta sẽ làm như sau các bạn nhé. Mình sẽ vào cái thẻ view này các bạn nhé. Vào thẻ view này. Sau đó mình sẽ chọn là New Window các bạn nhé. Mình chọn New Window. Mình chọn New Window thì lập tức là cái sheet 2 này nó sẽ tạo ra một cái file mới. Đấy, và nó chỉ hiện ở một cái file mới thôi, chứ nó không phải là tạo ra một file mới đâu các bạn nhé. Mình chọn New Window này. Đấy, các bạn thấy chưa? Các bạn nhìn thấy là Mr. Cảnh Excel 2 chấm số 2, tức là nó sẽ ra cho chúng ta một cái file y như thế này. Đấy, file y như vậy. Đấy. Các bạn thấy chưa? Các bạn nhìn này, nó có hai file ngay lập tức này. Mr. Cảnh Excel 2.1 và Mr. Cảnh Excel 2.2, tức là nó hiện cho chúng ta hai cái file tương tự như vậy luôn. Thì việc tiếp theo của chúng ta là gì nhỉ? Giống như cách đầu tiên là chúng ta vào view này, lúc này chúng ta chọn Rank All này, xong chúng ta chọn Vertical, bấm OK. Đó, các bạn thấy chưa? Đây là sheet số 1 này các bạn nhé. Đây là sheet số 1 này. Và đây là sheet số 2 này. Thì chúng ta lại so sánh hai cái sheet này như bình thường nếu trường hợp các bạn mà không biết sử dụng hàm VLOOKUP. Còn lúc này nếu mà các bạn có sử dụng hàm VLOOKUP thì các bạn cũng làm tương tự như cái cách đầu tiên. Chúng ta sẽ lấy dữ liệu từ bên này sang bên này. Đúng không ạ?
Các bạn thấy nó hay không? Rất là hay đúng không? Nếu mà trường hợp mà các bạn mà không biết sử dụng hàm thì các bạn sẽ dùng cái cách so sánh như thế này. Các bạn phải đưa cái file nó hiện ở hai cửa sổ riêng biệt, như vậy thì các bạn sẽ giải quyết được vấn đề. Hoặc giả sử các bạn muốn nhập dữ liệu ở cả hai file chẳng hạn, thì các bạn cũng có thể làm như vậy. Đôi khi không phải là so sánh mà chúng ta muốn nhập dữ liệu ở file này xong sang bên này chúng ta lại muốn nhập dữ liệu tiếp ở file này, thì lúc này nó vẫn là một file các bạn nhé. Khi các bạn đóng một cái file này đi này, file số 2 này đi này, thì nó vẫn là một file thôi. Giả sử bây giờ nhá, mình tô màu vàng ở đây, mình đánh dấu là mình đã có làm việc ở cái file này các bạn nhé. Mình tô màu vàng ở cái vùng này, xong bây giờ mình đóng đi nhá các bạn xem nhá, xem nó có cái màu vàng đó nó có nằm ở cái sheet số 2 bên này không nhá. Các bạn thấy chưa? Mình tô màu vàng ở đây thì đây nó có màu vàng rồi. Bởi vì nó thực chất nó vẫn là một file, nó chỉ là hiện ở hai cái cửa sổ khác nhau thôi các bạn nhé. Nó vẫn là một file đấy, không phải hai file đâu. Rồi bây giờ mình đóng này. Đó, mình đóng đi rồi nhá. Bây giờ mình xem này. Các bạn thấy chưa? Cái phần mình tô màu vàng nó vẫn nằm ở bên sheet này. Đó, các bạn thấy hay không ạ? Rất là hay đúng không? Nếu các bạn thấy hay, các bạn nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Rồi, cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo.